Thương Vũ Kiếp, tập 322, phong ấn, chờ khai mở. Sâu thẳm trong tầng tầng vô tận các vũ trụ vi quan bên trong thân thể Vương Kiến Dân, một cuộc quyết chiến thần thánh đang diễn ra. Ở một cực là Quang Minh Tảng, mang cơ điểm hình tượng Phật Như Lai đầy thù thắng, trang nghiêm. Ở cực kia là Hắc Ám Tảng với cơ điểm là hình tượng Ma Vương. Trận chiến kinh tâm động phách này thực chất không chỉ là sự va chạm, đó là một quá trình giao chiến để thăng hoa, rồi thăng hoa để tiếp tục kịch chiến. Vô lượng các vương, các chủ khắp đại không đều đang nín thở, chăm chú dõi theo từng biến hóa của ánh sáng và bóng tối. Xuyên suốt vũ trụ bàng đại, Quang Minh Tàng và Hắc Ám Tàng không ngừng vươn lên những tầng thứ cao hơn nữa. Họ đi qua các cảnh giới vi quan, từ đỏ, giá cam, vàng, lục cho đến lục lam, tím, bao trùm cả thế giới hữu sắc và vô sắc. Cứ mỗi khi đạt đến đỉnh điểm của một tầng, thần thể của hai vị đại thần lại hóa thành trong suốt, rực rỡ, rồi ngay lập tức đột phá, tiến nhập vào một vũ trụ bao la hơn, vi quản hơn. Quá trình tuần hoàn vô tận này chính là sự thể hiện hoàn mỹ đến cực hạn của pháp lý tương sinh tương khắc, âm và dương, chính và phụ, trong cự vũ trụ. Và rồi, xuyên qua tầng tầng thiên thể, tầng tầng đại khung, cuối cùng, sự thăng hoa ấy cũng chạm đến cảnh giới tối hậu, một nơi tĩnh lặng tuyệt đối. Tại đây, trên đỉnh đầu chỉ là hư vô, không có bất kỳ vật chất nào tồn tại. Đó chính là cảnh giới của phụ thân vô của họ. Cuộc giao chiến kịch liệt bỗng nhường chỗ cho một khoảnh khắc trầm mặc đầy thiêng liêng. Quang Minh Tàng và Hắc Ám Tàng bình tĩnh đối mắt nhìn nhau. Họ tán thưởng sự khác biệt của đối phương và cùng ca ngợi tạo hóa thần kỳ của phụ thân. Giữa chốn hư vô ấy, phụ thân vô dần ngưng tụ thành một hình thái sinh mệnh hữu hình. Người hiện ra là một lão đạo sĩ, râu trắng, y phục trắng muốt. Điểm vô cùng kỳ diệu là, nếu nhìn xuyên qua cơ thể người, mỗi lạp tử vi quan cấu thành nên thân thể đều là một hình tượng thái cực, trên đỏ, dưới sành lam. Vô mang nét mặt hồn nhiên như một đứa trẻ, thích thú ngắm nhìn sự vĩ đại của hai con. Thế nhưng, người vẫn giữ trọn vẹn sự tôn nghiêm tuyệt đối của một đấng sáng tạo. Chỉ bằng một niệm, phụ thân vô, thi triển pháp lực, biến thế giới không, vô tịch mịch, thoát cái trở thành một thế giới hữu hình bừng bừng sức sống. Trời đất sinh ra, nhật nguyệt tạo thành, núi sông hùng vĩ trải dài. Không dừng lại ở đó, ngay tại nơi Quang Minh Tảng ngự tọa, lập tức hóa thành một vùng đất ánh vàng kim vô hạn, với một biển hoa sen vàng kim trải dài đến vô tận dưới những đám mây lành. Ngay tại không gian huy hoàng này, Quang Minh Tàng cất lời, một tuyên bố chấn động toàn bộ bản nguyên thần cảnh. Ngài rành rọt nói với anh trai Hắc Ám Tàng rằng ngài đã biết mình phải lựa chọn thế nào. Nếu như Vương Kiến Dân tại nhân gian phản bội, Quang Minh Tàng tuyên bố sẽ phủ định triệt để an bài của chính mình và lựa chọn phế bỏ khế ước cần thánh. Lời vừa dứt, thiên thể của vô lập tức phát ra vô số biển hào quang rực rỡ muôn màu. Khoảnh khắc này là thời khắc thiêng liêng nhất. Quang Minh Tàng toàn thân phóng ra hào quang rực rỡ, thánh khiết vô ngần. Ngay tại bản nguyên thần cảnh chí cao vô thượng, ngài lại hiển hiện ra hình thái của không gian tầng thấp, một đồng tử Phật gia thánh khiết. Ngài ngồi song bàn trên đài hoa sen vàng kim, hai tay kết ấn trước ngực. Hết thảy các vị bản nguyên chi thần đều vô cùng chấn động, bởi họ nhận ra vị pháp tử ưu tú nhất này ngay tại thời khắc này đã đắc đại pháp. Thân thể của Quang Minh Tàng hiển hiện là kim sắc lưu ly. Trước ngực có một pháp luân sắc vàng kim trong suốt đang không ngừng xoay chuyển. Giữa các ngón tay đang kết ấn, khai nở hai đóa hoa sen vàng kim trong suốt. Đóa hoa bên trái trân trọng nâng một bộ chuyển pháp luân, đóa bên phải nâng một pháp luân sắc vàng kim. Thân thể ngài lúc này phát ra biển hào quang vạn trượng, rực rỡ tràn ngập toàn bộ bản nguyên thần cảnh. Đáp lại biển hào quang kêu gọi ấy, vô số các bản nguyên chi thần từ hình thái vô hình đã ngưng tụ lại thành hình thái hữu hình. Họ lần lượt tề tựu trong thiên thể của vô, cùng nhau bước đến trước pháp tòa để chúc tụng Quang Minh Tàng, nay đã trở thành bản nguyên chi thần mới. Cả không gian lúc này ngập tràn hào quang, huyên thơm kỳ diệu lan tỏa và vô vàn thiên hoa rơi xuống như mưa, tạo nên một cảnh tượng trang nghiêm và thủ thắng vô lượng. Trong khi đó, Hắc Ám Tàng lúc này lại hiện ra hình tượng đồng tử thuộc thể hệ ma gia của hạ giới. Dưới thần lực gia chỉ của chúng thần, ngài quỳ gối trước pháp tọa vàng kim, hai tay hợp thập, cùng kính hỏi tôn giả Quang Minh Tàng vì sao lại đưa ra sự lựa chọn phế bỏ khế ước như vậy. Đáp lời, Quang Minh Tàng thi triển đạ thủ ấn trang nghiêm, hào quang tỏa giang để giải đáp. Ngài ôn tồn giảng rằng, toàn bộ quá trình hai người kịch chiến và thăng hoa từ hạ giới lên đến đây thực chất chỉ là hình ảnh thu nhỏ của pháp lý tương sinh tương khắc trong cựu vũ trụ. Dù nó có hoàn mỹ đến đâu, làm chúng sinh chấn động đến nhường nào, thì cuối cùng nó cũng bằng như chưa làm, không thể thật sự cải biến bản chất của hết thảy mọi thứ. Bởi vì Quang Minh Tàng đã nhận ra sai lầm căn bản lớn nhất trong sự an bài xưa kia. Đó chính là việc đã sử dụng cái lý tương sinh tương khắc, có chính thì có phụ, dùng cái phụ diện để ma luyện chúng thần.
mà đặt sai mối quan hệ giữa sinh mệnh và đại pháp đã thành tựu nên sinh mệnh đó. Thái độ đối đãi của sinh mệnh với đại pháp, đó mới là vấn đề mang tính bản chất nhất. Ngài tiếp tục giảng, mọi thành tựu của Ngài, Thầy đều bắt nguồn từ Pháp Luân Đại Pháp của bản Nguyên Tri Vương. Đối với đấng sinh thành tái tạo ra mình, đối với đại pháp vũ trụ, một sinh mệnh tuyệt đối không thể dùng lý tương sinh tương khắc để đối đãi, không thể bội phản, mà chỉ có thể hoàn toàn kính thuận. Đó chính là đạo lý kính sư, kính pháp, một chân lý vĩ đại siêu việt hoàn toàn khỏi pháp lý tương sinh tương khắc. Chính vì lẽ đó, Ngài quyết định phế bỏ khế ước. Thế nhưng, ngay khi sự ngộ đạo viên mãn nhất vừa diễn ra, một bi kịch đau lòng lại ập đến. Hắc Ám Tàng quỳ trên mặt đất, bật khóc thương tâm. Ngài nghẹn ngào thu nhận rằng, thời điểm để Quang Minh Tàng đưa ra lựa chọn đã trôi qua mất rồi. Trong lúc hai người mải mê giao chiến, phân thân của Hắc Ám Tàng đã thao túng thể xác Vương Kiến Dân tại nhân gian, hoàn tất khế ước phản bội và trở về nhà. Mọi thứ đã trễ một nhịp. Dù đối mặt với sự thật xót xa ấy, phản ứng của Quang Minh Tàng lại minh chứng cho một lòng từ bi vô lượng. Ngài dùng Phật quang ấm áp chiếu rọi, nhẹ nhàng vỗ về anh trai. Thay vì oán trách, Ngài lại cảm ơn Hắc Ám Tàng. Vì nhờ đó, bản nguyên của Ngài đã được thanh tịnh. Ngài tuyên bố một cách mạnh mẽ rằng, việc đánh giá sinh mệnh trong chính Pháp không chỉ có một lần cơ hội, và Ngài vẫn còn cơ hội để được lựa chọn lại. Và rồi, với tất cả sự trân trọng, Quang Minh Tàng nhờ anh trai mình sử dụng chính khế ước thần thánh để phong ấn Ngài lại một lần nữa. Ngài nguyện sẽ ngủ say trong vực sâu hắc ám, tĩnh lặng chờ đợi cho đến ngày các đệ tử Đại Pháp dưới nhân gian có thể khai mở phong ấn, đánh thức chân thần của Ngài tỉnh giấc. Thương vũ minh mang, không thể vô tận. Giữa không gian tĩnh lặng, Quang Minh Tàng và Hắc Ám Tàng hóa thành hai luồng ánh sáng, một rực rỡ, một thâm thẳm, lao vút đi. Họ xuyên qua vô vàn tầng tầng lớp lớp thiên thể vũ trụ, mang theo sứ mệnh và những tầng phong ấn dày đặc, giáng hạ thẳng xuống hạ giới, tiến nhập vào tam giới. Chớp mắt, tại không gian trần tục, đó là ngày 25 tháng 7 năm 1999 tại Tiểu Thành. Trên màn hình vô tuyến truyền hình, Vương Kiến Dân, phó trạm trưởng trạm phụ đạo, đã xuất hiện để công khai phỉ báng Pháp Luân Đại Pháp, biểu đạt thái độ thoát ly trước sự chứng kiến của 300.000 người dân toàn huyện. Bản nguyên của ông đã bị phong ấn, nhưng chỗ cho sự thao túng của bóng tối trong phút chốc. Biến cố này tựa như một đòn giáng nặng nề xuống trần gian, để lại nỗi đau xót khôn nguôi. Chu Nghi Thanh, Lục Thanh, Liêu Kiếm Phong và các đệ tử Đại Pháp khác vô cùng thương tâm trước sự sụp đổ này. Bóng tối dường như đang bao trùm vạn vật, nhưng bên dưới vực sâu ấy, chân thần vẫn đang lặng lẽ đợi ngày khai mở. Xin mời quý vị đón xem tập tiếp theo của Thương Vũ Kiếp. Câu chuyện quý vị vừa nghe được kể lại từ nguyên tắc Thương Vũ Kiếp của Chánh Kiến Net. Để đọc trọn vạn thiên truyện, xin mời quý vị ghé thăm trang Chánh Kiến, chánh kiến.org.